viên phân của nó không, khá là to ha. Thì chim càng nhỏ thôi mình nói rồi, chim càng nhỏ thì phân càng to thôi chứ không có gì hết. Mà khi một con chim đi phân như vậy mới là ok nha anh em. Mà thấy con chim mà đi phân mà nó loạn á thì anh em nên đổi mồi.